Con một cái, mày hai cái. Hả? Vậy Còn ai không ta? còn thẳng đây. Đâu mà làm lại tôi coi rồi. Cái xài đại gì? Cả chừng chết 5 lần á, người ta sẽ làm cái sound effect. Ủa? Tôi thấy mày đâu có ôm tay đâu mà sao tôi đánh mày bay màu rồi? Ủa? Chưa? Phát mình. Tính trốn rồi này. Ủa bộ con mèo á.
soi phát. Rồi thế ổ chết nhiều người vậy. Để coi đi 1, 2, 3, 4, 5. Mày hồi nãy dự định 5 lần mà mày chết tới 6 lần. Thằng chủ chết rồi, giờ mấy thằng này sẽ làm gì đây? Trốn đâu không? Ủa sao mày được cái nick kia rồi? Chết. Ê, đâu có đổ chuyện vậy? Cho mày hiểu. Hello, ủa tao sát mày. Ai à, mày biết nha, tao có bom á, mày sợ không? Có leo đầu đâu đứng rồi. Lên đây vui lắm. Đây nhiều bom lắm rồi. Gắn dây về bao dính. Cái bom trên này. Còn oi nó còn vô đánh tao nữa chứ. Thật là độc ác. Hu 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 hu. Bông ơi, sorry mày, tao có một thứ sẽ cho mày không bao giờ nhìn nó mặt trời. Mày tin không? Tin không? Rồi tin chưa? Gì mà mày chơi mà mấy trồn trên đó đi ai má chơi.
cái soi phát cái. Gà mày thấy sát ngàn cây sạch bị cưa đâm không? Sáu bảy hai chín chín hai hai. Sáu bảy hai chín chín hai hai không sáu chín. Kiểm tra kỹ lại coi. Tu tao. Mày dám cản trở việc này của tao, vì vậy tao sẽ giết mày. Elliot mất dẹp. Ủa? Cái con Rocker bị kẹt rồi mày. Một cái ghế cho không?